Chiến trường Đông Âu tiếp tục sôi sục. 11 người thiệt mạng trong vụ tấn công quê nhà Tổng thống Zelensky. Vậy, lý do gì khiến Nga oanh kích thành phố miền trung Ukraine nằm cách xa tiền tuyến? Giữa lúc đó, Moscow tuyên bố đẩy lùi các cuộc tấn công gần các ngôi làng phía nam vùng Donetsk. Tổng thống Putin đồng thời khẳng định Ukraine thiệt hại về người cao gấp 10 lần so với Nga. Cùng lúc đó, Ukraine thông báo đạt nhiều bước tiến. Tuy nhiên, liệu Nga có đang chiếm ưu thế trên không? Đáng chú ý, FSB tuyên bố triệt phá đường dây gián điệp ở Nga. Pháp cảnh báo Moscow đẩy mạnh chiến dịch thao túng thông tin, tuyên truyền sai lệch về cuộc chiến ở Ukraine. Tuy nhiên, Đại sứ Nga tại Mỹ khẳng định Moscow đang đứng về lẽ phải trong cuộc khủng hoảng địa chính trị toàn cầu. Ở diễn biến khác, Mỹ trừng phạt Học viện tuyển phi công quân sự phương Tây cho Trung Quốc. Quan chức chống tham nhũng hàng đầu Trung Quốc hội đàm Tổng thống Honduras. Nhật Bản công bố kế hoạch hỗ trợ mới nhằm tăng tỷ lệ sinh. Cùng nhiều thông tin xã hội đáng chú ý, tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. CNN dẫn lời giới chức Ukraine cho biết, vụ tấn công tên lửa nhằm vào Kryvyi Rih vào hôm 13 tháng 6, miền trung Ukraine đã khiến ít nhất 11 người thiệt mạng và 28 người bị thương. Trong khi đó, xa hơn về phía nam, ở vùng Kherson, các cuộc không kích của Nga đã đánh trúng vào khuôn viên của một nhà thờ, khiến một linh mục 72 tuổi thiệt mạng. Andriy Yermak, người đứng đầu văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết, một phụ nữ 76 tuổi cũng bị thương trong vụ tấn công tương tự. Các cuộc không kích của Nga đã làm hư hại 4 tòa nhà dân cư, bưu điện, tòa nhà hành chính, quảng trường trung tâm và các cơ sở hạ tầng quan trọng ở làng Bielozheka, ông nói thêm. Ở khu vực Zaporizhia, 3 quả bom đã đánh trúng thị trấn Orihip, phá hủy nhiều ngôi nhà và khiến một thương dân thiệt mạng. Trong một tuyên bố khác, lực lượng vũ trang Ukraine còn cho biết Nga đã dội hỏa lực tấn công các khu vực Sumy và Kharkiv phía đông bắc Ukraine. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine hôm 13 tháng 6 xác nhận lực lượng phòng không nước này đã bắn hạ 10 trong số 14 tên lửa hành trình của Nga trong các cuộc không kích trong đêm. Hiện Moscow chưa lên tiếng về cuộc tấn công tên lửa nói trên. Trong bối cảnh đó, theo Sky News đưa tin, vụ tấn công ngày 13 tháng 6 nhắm vào miền trung Ukraine là một trong những vụ tàn phá nặng nề nhất của Nga trong những tuần gần đây. Theo nhà phân tích quân sự Sean Bell, có 3 lý do khiến Moscow tiến hành pháo kích vào một khu vực dân cư cách xa tiền tuyến. Thứ nhất, chuyên gia quân sự cho rằng Nga đã liên tục nhắm mục tiêu vào các cộng đồng dân cư trong suốt cuộc chiến, đặc biệt là khu vực dân cư ở thủ đô Kyiv. Theo ông, đây là một nỗ lực nhằm làm xói mòn tinh thần và cam kết của dân chúng đối với cuộc chiến. Tuy nhiên, đến hiện tại vẫn chưa có bằng chứng nào cho thấy hiệu quả của hành động này, ông Bell nói, đồng thời đưa ra một ví dụ tương tự, đó là cuộc oanh kích Anh quốc của phát xít Đức thực hiện trong Thế chiến thứ hai, điều mà ông Bell cho là mài dũa quyết tâm của người dân Vương quốc Anh lúc bấy giờ. Trong khi đó, nói về nguyên nhân thứ hai, ông Bell cho biết Nga đang tìm cách phá hủy các nguồn cung cấp quân sự, trung tâm hậu cần và các đoàn xe phía sau của chiến tuyến. Theo Bell, điều này đòi hỏi cái gọi là năng lượng cảm biến đối với xạ thủ, tức tính hiệu quả của các cơ quan quân sự khác nhau trong việc thông báo vị trí của một mục tiêu thường di chuyển nhanh và thực hiện một đòn tấn công trực tiếp. Tuy nhiên, cho đến nay, Nga vẫn chưa chứng minh được hiệu quả trong việc làm việc theo nhóm hoặc phối hợp giữa các cơ quan. Nguyên nhân sau cùng có thể rất đơn giản. Theo nhà phân tích quân sự, Kryvyi Rih là quê hương của Tổng thống Volodymyr Zelensky và vụ tấn công có thể chỉ là một hành động vượt kiểm soát của ông Putin. Cùng lúc đó, theo CNN, Bộ Quốc phòng Nga hôm 13 tháng 6 tuyên bố đã đẩy lùi các cuộc tấn công của Ukraine gần các ngôi làng Rivnopil, Makarivka và Brechtistivka ở phía nam tỉnh Donetsk. Đây là khu vực gần biên giới giữa vùng Donetsk và Zaporizhia, nơi cả Nga và Ukraine đều đã xảy ra đụng độ. Bộ Ngoại giao Nga cho biết trong cuộc họp báo hàng ngày, trong 24 giờ qua, quân đội Ukraine đã tiếp tục nỗ lực tấn công theo hướng Nam Donetsk. Trong đó, lực lượng Moscow đã đẩy lùi cả 3 cuộc tấn công tăng cường xe tăng và xe bọc thép của phía Kiev tại khu vực Makarivka.
Bên cạnh đó, theo Bộ Quốc phòng Nga, binh sĩ nước này cũng đã đẩy lùi 2 đợt tiến quân gần Rivnopin và một cuộc tấn công khác gần Brest-Chipstik của quân đội Ukraine. CNN hiện không thể xác minh độc lập các báo cáo trên chiến trường. Các quan chức Ukraine cùng ngày cho biết giao tranh vẫn tiếp diễn tại các làng Mala Tomakcha, Novodanilivka, Marinka, Yahidne và Vesel. Trong khi đó, theo Sky News đưa tin, Ukraine hôm 13 tháng 6 thông báo đã đạt nhiều tiến bộ trong cuộc phản công. Tuy nhiên, quân đội nước này vẫn gặp nhiều thử thách trước tuyến phòng ngự mạnh mẽ của Moscow, bao gồm lực lượng không quân, các bãi mìn dày đặc và máy bay không người lái kamikaze. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine, bà Hanna Maliar cho biết, các binh sĩ nước này đã tiến được 250 m gần Bakhmut, 200 m trên mặt trận Torres ở miền đông và 500 m đến 1 km về hướng thành phố cảng Berdyansk. Tuy nhiên, không quân Nga đã không ngừng dội hỏa lực pháo binh nhằm về phía quân đội Kiev. Các binh sĩ Ukraine cũng liên tục gặp phải các bãi mìn dày đặc kết hợp với các hào chống tăng. Tất cả được kết hợp cùng với đòn giáng liên tục của các đơn vị Nga trên các xe bọc thép sử dụng hệ thống tên lửa dẫn đường chống tăng ATGM phối hợp với máy bay không người lái kamikaze. Nữ thứ trưởng nói tiếp, Nga không chính thức thừa nhận bất kỳ bước tiến nào của Ukraine. Thay vào đó, Moscow tuyên bố đã đẩy lùi các cuộc tấn công của Kiev. Theo Reuters, phía Nga cho đến nay đã kiểm soát khoảng 64.000 km vuông lãnh thổ Ukraine. Sky News hiện không thể xác minh các báo cáo trên chiến trường. Giữa lúc đó, theo Tổng thống Nga Vladimir Putin, cuộc phản công quy mô lớn của Ukraine đã bắt đầu từ ngày 4 tháng 6 và không thành công ở bất kỳ khu vực nào. Ông Putin đồng thời nhấn mạnh thiệt hại về người của Ukraine cao gấp 10 lần so với Nga. Phía Kiev đã mất hơn 160 xe tăng và khoảng 25% đến 30% số xe được do phương Tây tài trợ đã bị phá hủy. Trong khi Nga chỉ mất 54 xe tăng, ông Putin nói. Đồng thời cho rằng Ukraine đã cố tình tấn công đập Kakhovka bằng tên lửa HIMARS do Mỹ cung cấp, một nước đi mà theo Tổng thống Nga cũng đã phần nào cản trở các nỗ lực phản công của Kiev. Ngoài ra, các mục tiêu mà Điện Kremlin gọi là chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine bắt đầu từ ngày 24 tháng 2 năm ngoái có thể phát triển theo tình hình, nhưng bản chất cơ bản của chúng sẽ không thay đổi, Tổng thống Putin cho biết thêm. Reuters hiện không thể xác minh báo cáo của các bên trên chiến trường. Bên cạnh đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 13 tháng 6 còn khẳng định Moscow cần nâng cao cảnh giác, chống lại các điệp viên của đối phương và cải thiện khả năng phòng thủ trước các cuộc tấn công sâu bên trong lãnh thổ Nga. Tuy nhiên, không cần tuyên bố thiết quân luật. Không có lý do gì để áp dụng chế độ đặc biệt hoặc thiết quân luật trong nước, ông Putin nói trong một cuộc họp trên truyền hình với các phóng viên chiến trường Nga và các blogger quân sự. Nói về lệnh huy động lực lượng, Tổng thống Vladimir Putin cho biết hoạt động này sẽ phụ thuộc vào những gì Nga muốn đạt được trong cuộc chiến ở Ukraine. Theo Reuters, hơn 15 tháng kể từ khi Nga đưa quân vào Ukraine hồi tháng 2 năm ngoái, các lực lượng Nga và Ukraine vẫn đang giao tranh bằng pháo, xe tăng và máy bay không người lái dọc theo chiến tuyến dài 1.000 km vuông, dù cách xa thủ đô Kiev. Vào tháng 9 năm ngoái, Tổng thống Putin tuyên bố lệnh huy động một phần với 300.000 quân dự bị. Khi được hỏi về một cuộc huy động khác, ông Putin nói rằng đến hiện tại, điều này vẫn chưa cần thiết. Đáng chú ý, theo đài RT, cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB vừa bắt giữ một số người từng làm việc trong ngành công nghiệp quốc phòng vì cáo buộc cung cấp tài liệu bí mật cho Ukraine. Trong một tuyên bố hôm 13 tháng 6, cơ quan này nói rằng một số công dân Nga đang đảm nhiệm vai trò là đặc vụ của tình báo Ukraine. Họ bị nghi ngờ truyền tài liệu kỹ thuật và mẫu sản phẩm quân sự được dùng để sản xuất những vũ khí và thiết bị quân sự mà không quân Nga đang sử dụng. FSB cũng cáo buộc các đặc vụ đang chuẩn bị các cuộc tấn công nhằm phá hoại các tuyến đường sắt ở vùng Kursk và Belgorod của Nga giáp với Ukraine. Đặc biệt, họ đang nhắm mục tiêu vào những tuyến đường sắt được sử dụng để cung cấp hậu cần cho các lực lượng Nga tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt, cơ quan này cho biết thêm. Trong cuộc vây bắt, FSB đã tịch thu hơn 4 kg chất nổ, 4 kíp nổ, tài liệu thiết kế, một số vật phẩm liên quan đến quân sự và 150.000 đô la từ các nghi phạm. Phía Ukraine hiện chưa bình luận về thông tin này. Trong bối cảnh xung đột đang diễn ra giữa Moscow và Kiev, những tháng gần đây, cơ quan an ninh Nga đã tăng cường nỗ lực vô hiệu hóa các đặc vụ nước ngoài đang tìm cách thu thập thông tin tình báo về các cơ sở quân sự của Nga hoặc tiến hành các cuộc tấn công phá hoại. Mùa thu năm ngoái, FSB tuyên bố đã phá vỡ âm mưu nhằm cho nổ tung đường ống Nga cung cấp khí đốt cho Thổ Nhĩ Kỳ. Gần đây hơn, cơ
Cơ quan này tuyên bố đã ngăn chặn một nhóm phá hoại đang lên kế hoạch nhắm mục tiêu vào các đường dây điện dẫn đến 2 nhà máy điện hạt nhân ở Nga nhằm khiến các lò phản ứng hạt nhân ngừng hoạt động và gây thiệt hại nghiêm trọng. Mặt khác, theo CNN, Liên Hợp Quốc hôm 13 tháng 6 cho rằng vụ vỡ đập thủy điện trên sông Dnipro ở miền nam Ukraine hồi tuần trước sẽ tác động lớn đến an ninh lương thực toàn cầu. Theo đó, giá lương thực có thể tăng do vụ mùa tiếp theo tại khu vực bị ảnh hưởng. Tổng giám đốc viện trợ của Liên Hợp Quốc Martin Griffiths trong một cuộc phỏng vấn với đài BBC Radio 4 cho biết giá lương thực chắc chắn sẽ tăng sau vụ vỡ đập. Khu vực này là một vựa bánh mì của toàn bộ khu vực đi xuống Biển Đen tới bán đảo Crimea, không chỉ cho Ukraine mà cho cả thế giới. Và gần như không thể tránh khỏi những hậu quả rất nghiêm trọng khác liên quan đến thu hoạch và gieo hạt cho mùa vụ tiếp theo. Ông Griffiths, người đứng đầu văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc, OCSA cho biết. Những gì chúng ta sẽ phải đối mặt gần như là một điều chắc chắn. Tuy vẫn chưa được tính toán rõ ràng, nhưng vụ việc có tác động rất lớn đối với an ninh lương thực toàn cầu. Trước đó, đập thủy điện Nova Kakhovka ở miền nam Ukraine đã bị phá hủy vào sáng ngày 6 tháng 6. Lũ lụt do vỡ đập đã buộc hơn 1.400 người phải rời bỏ nhà cửa và đe dọa nguồn cung cấp nước quan trọng tại khu vực. Đây cũng là hồ chứa lớn nhất ở Ukraine về khối lượng và là con đập cuối cùng trong chuỗi 6 công trình được xây dựng từ thời Liên Xô trên sông Dnipro, tuyến đường thủy chính chạy qua vùng đông nam Ukraine. Vị quan chức Liên Hợp Quốc cho biết thêm, nước uống cũng sẽ là vấn đề đáng quan tâm do 700.000 người phụ thuộc vào hồ chứa này. Theo ông Griffiths, nước bẩn có thể khiến người dân trong khu vực dễ mắc bệnh, trong đó trẻ em có nguy cơ mắc bệnh đặc biệt cao. Đây là một thiệt hại cực lớn đối với một cơ sở hạ tầng dân sự, và như tôi đã nói, các bạn cũng đã biết, điều này hoàn toàn trái với luật nhân đạo quốc tế, ông Griffiths nói với BBC. Bất cứ ai phá hủy con đập đều đã vi phạm Công ước Geneva. Kyiv và Moscow đều cáo buộc nhau phá hủy con đập mà Nga đang kiểm soát, dù không đưa ra bất kỳ bằng chứng cụ thể nào. Hiện vẫn chưa rõ liệu con đập bị tấn công có chủ ý hay vụ việc là kết quả của một sự cố cấu trúc. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Pháp vào hôm 13 tháng 6 cho biết một chiến dịch thao túng thông tin kỹ thuật số đang lan truyền thông tin sai lệch về cuộc chiến ở Ukraine trên mạng truyền thông xã hội. Theo CNN, thì báo cáo của Cơ quan Giám sát và Bảo vệ chống can thiệp kỹ thuật số nước ngoài của Pháp Viginium cho biết là chiến dịch sử dụng các trang web chính phủ, các trang truyền thông cùng hàng trăm đường dẫn liên kết website URL giả mạo, được chia sẻ bởi các tài khoản có liên hệ chính thức với nhà nước Nga để truyền bá thông tin sai lệch về cuộc chiến đang diễn ra tại Ukraine. Theo báo cáo của Viginium, mục tiêu chính của chiến dịch là sử dụng chiến thuật giả mạo và kín đáo để làm mất uy tín của phương Tây trong các chính sách liên quan đến xung đột, bao gồm vũ khí, người tị nạn và lệnh trừng phạt. Theo đó, từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 5 năm 2023, 355 miền website đã bắt chước các trang web truyền thông ở châu Âu, châu Mỹ và Trung Đông để xuất bản nội dung thân Nga liên quan đến xung đột. Tại Pháp, thì 4 cơ quan truyền thông đã trở thành mục tiêu với 58 bài báo giả mạo, bao gồm các tờ báo nổi tiếng như là Le Monde và Figaro. Một trường hợp khác, một trang web giả mạo trang tin của Bộ Ngoại giao Pháp đã thông tin sai lệch về thuế an ninh để hỗ trợ Ukraine. Chính quyền Pháp cũng đã phát hiện hơn 160 trang Facebook được cho là một phần của chiến dịch đã đăng tải hơn 600 đường dẫn liên kết đến các trang web và bài báo giả mạo tương tự. Báo cáo của Viginium cho biết một số công dân Nga được cho là những người chịu trách nhiệm thiết lập các đường dẫn URL giả mạo cho chiến dịch. Chiến dịch hiện vẫn hoạt động bất chấp các biện pháp ngăn chặn của các trang mạng xã hội như là Meta và Twitter đã thực hiện trước đó. Cụ thể, theo TASS vào ngày 13 tháng 6 đưa tin, Đại sứ Nga tại Mỹ, ông Anatoly Antonov khẳng định Moscow đang đứng ở bên đúng trong lịch sử trong cuộc khủng hoảng địa chính trị toàn cầu gần đây. Cụ thể, thì ông Antonov tuyên bố, đất nước của chúng tôi đã chứng tỏ mình là một đối tác tin cậy đối với toàn bộ những ai sẵn lòng hợp tác dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau và cân đối các lợi ích. Chúng tôi đứng ở bên đúng trong lịch sử và thời gian sẽ trả lại mọi thứ về đúng vị trí của nó. Việc quay trở lại nguyên tắc không thể tách rời về an ninh là cách duy nhất để ngăn chặn các xung đột trong tương lai, nhà ngoại giao của Nga nói thêm. Ở diễn biến khác, theo RT đưa tin, Hoa Kỳ đã đưa một cơ sở đào tạo phi công của Nam Phi vào danh sách đen với cáo buộc trung tâm này đã hỗ trợ Trung Quốc tuyển dụng các phi công chiến đấu phương Tây. Theo thông báo của Cục Công nghiệp và An ninh BIS thuộc Bộ Thương mại Mỹ, Học viện bay thử nghiệm Nam Phi
TFASA đã bị Washington đưa vào danh sách đen với cáo buộc tạo điều kiện cho các cựu phi công quân sự phương Tây tham gia chương trình đào tạo phi công chiến đấu của Không quân Trung Quốc. TFASA chỉ là một trong hơn 40 thực thể mới nhất được đưa vào danh sách trừng phạt của BIS vào ngày 12 tháng 6. Trong số này, phần lớn là của Trung Quốc vào danh sách đen vì đã có hoạt động trái với lợi ích an ninh quốc gia hoặc chính sách đối ngoại của Mỹ. Theo BIS, nhiều cơ sở nghiên cứu có trụ sở tại Trung Quốc cũng được thêm vào danh sách trừng phạt này vì đã sử dụng phần mềm của phương Tây để phát triển vũ khí siêu vật âm và tên lửa không đối không. Theo trợ lý Bộ trưởng Thương mại Mỹ Matthew Axelrod, điều cấp thiết là chúng ta phải ngăn chặn Trung Quốc mua công nghệ và bí quyết của Mỹ để kích hoạt các chương trình hiện đại hóa quân sự của họ. Động thái này diễn ra sau khi một số chính phủ phương Tây nhận được thông tin cho rằng Bắc Kinh đã bí mật tuyển dụng phi công nước ngoài để đào tạo phi công cho lực lượng không quân Trung Quốc. Úc đã mở một cuộc điều tra về vấn đề này vào năm ngoái, trong khi Không quân Hoàng gia Anh cam kết sẽ thay đổi các quy định để ngăn chặn các cựu phi công tham gia đào tạo cho các quốc gia khác mà không có sự chấp thuận của chính phủ. Tuần trước, thì Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius nói rằng ông đã cảnh báo người đồng cấp Trung Quốc Lý Thượng Phúc rằng việc tuyển dụng cựu phi công quân sự của Đức là không thể chấp thuận được, đồng thời kêu gọi Bắc Kinh ngừng ngay hoạt động này. Bắc Kinh trước đây từng nói rằng không biết về các chương trình đào tạo có sự tham gia của các cựu phi công nước ngoài. Bộ Thương mại Trung Quốc ngày 12 tháng 6 đã ra tuyên bố chỉ trích các biện pháp trừng phạt của Mỹ là thiếu cơ sở thực tế và quy trình đúng đắn, đồng thời khẳng định Bắc Kinh sẽ thực hiện các biện pháp cần thiết để kiên quyết bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của các doanh nghiệp và cá nhân Trung Quốc. Trong khi đó, tại Trung Quốc, theo CCTV, quan chức chống tham nhũng hàng đầu nước này, ông Lý Hy, đã có cuộc hội đàm cùng với Tổng thống Honduras Irizxiomara Castro Sameto tại Bắc Kinh vào hôm 13 tháng 6 vừa qua. Theo đó, ông Lý hiện là Ủy viên Ban Thường vụ Bộ Chính trị của Ủy ban Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, kiêm Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, cho biết hợp tác giữa Trung Quốc và Honduras đã đạt được những kết quả ban đầu tốt đẹp kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao cách đây hơn 2 tháng trước. Điều này chứng minh đầy đủ rằng quyết định này là đúng đắn và là lợi ích của quốc gia và nhân dân hai nước. Ông Lý còn cho biết Trung Quốc sẵn sàng tăng cường trao đổi kinh nghiệm quản trị với Honduras trong nhiều lĩnh vực, bao gồm việc chống tham nhũng, tăng cường hợp tác quốc tế về chống tham nhũng và thúc đẩy những thành tựu mới trong quan hệ song phương. Về phần mình, Tổng thống Castro cho biết việc công nhận nguyên tắc một Trung Quốc và thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc dựa trên cơ sở này là một vấn đề có ý nghĩa lịch sử đối với Honduras. Tổng thống Castro đồng thời bày tỏ mong muốn học hỏi kinh nghiệm từ Trung Quốc khi đánh giá cao triết lý và thành tựu chống tham nhũng của Bắc Kinh. Tại Nhật Bản, theo Reuters, Thủ tướng Fumio Kishida vào hôm 13 tháng 6 đã công bố một gói biện pháp đa dạng nhằm đảo ngược tỷ lệ sinh đang rất thấp ở đất nước mặt trời mọc, khẳng định rằng vấn đề này cần được xử lý giống như việc dân số già hóa đe dọa nền kinh tế lớn thứ ba thế giới. Với các biện pháp như chi nhiều hơn cho các gia đình có con nhỏ và cung cấp nhà ở cho hàng trăm nghìn hộ gia đình, ông Kishida hy vọng sẽ tăng gấp đôi chi tiêu cho chăm sóc trẻ em từ năm nay đến đầu những năm 2030, từ khoảng 4,7 nghìn tỷ yên, tương đương 33,7 tỷ đô la Mỹ vào thời điểm hiện tại. Tỷ lệ sinh của Nhật Bản đang giảm dần. Năm ngoái, tỷ lệ sinh đã giảm xuống mức thấp kỷ lục là 1,26 so với mức 1,57 hồi năm 1990, bất chấp một loạt các biện pháp của chính phủ nhằm đảo ngược tình thế. Kế hoạch của ông Kishida sẽ cho phép chính phủ dành khoảng 3,5 nghìn tỷ yên, tương đương 25 tỷ đô la Mỹ hàng năm trong 3 năm tới cho các khoản trợ cấp chăm sóc trẻ em và hỗ trợ cho những người nghỉ làm để chăm sóc con. Chính sách hàng đầu của Thủ tướng Kishida được đưa ra trong bối cảnh có nhiều đồn đoán cho rằng ông sẽ giải tán Quốc hội trong tuần này và kêu gọi một cuộc bầu cử sớm, một động thái có thể làm gia tăng những lời kêu gọi chi tiêu lớn hơn từ bên trong đảng cầm quyền của ông. Trong cuộc họp báo vào ngày 13 tháng 6, thì ông Kishida đã không trả lời câu hỏi về kế hoạch tổ chức bầu cử sớm, nói rằng nhiều yếu tố sẽ chi phối việc này. Một số thông tin xã hội và núi lửa ở Philippines vào hôm 11 tháng 6 tiếp tục phun trào dung nham dữ dội. Video sau đây cho thấy tác động của các trận động đất và lở đá, báo hiệu sự phun trào còn nguy hiểm hơn. Nhà chức trách Philippines cho biết là ngọn núi lửa cao 2.462 m ở trung tâm tỉnh An Bay là một địa điểm thu hút khách du lịch, có thể phun trào dung nham mạnh mẽ hơn. Cảnh báo đã tăng lên từ mức 3 lên mức 5 do dự báo vụ phun trào nguy hiểm từ ngọn núi Mayo có thể xảy ra trong vài tuần và thậm chí vài ngày tới.
Người dân sinh sống trong bán kính 6 km xung quanh ngọn núi đã được sơ tán. Giới chức cảnh báo các phi công không điều khiển máy bay di chuyển gần khu vực này. Mayon là một trong số 24 ngọn núi lửa hoạt động mạnh nhất tại Philippines, đã phun trào hơn 50 lần trong 4 thế kỷ. Vụ phun trào tàn khốc nhất xảy ra vào tháng 2 năm 1841 khi dòng dung nham chôn vùi một thị trấn, khiến 1.200 người thiệt mạng. Philippines nằm trong vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi thường xuyên xảy ra hoạt động núi lửa và động đất. Kazakhstan vào ngày 12 tháng 6 treo cờ rủ khắp cả nước để tưởng niệm 14 công nhân lập nghiệp thiệt mạng trong một vụ cháy rừng ở khu vực miền đông Abay. Các thi thể được tìm thấy vào hôm 10 tháng 6. Chính phủ cho biết các nhân viên cứu hỏa vẫn đang vật lộn để ngăn chặn đám cháy hoành hành, thiêu đốt diện tích hơn 43.000 ha. Tổng thống Kassym-Jomart Tokayev đã sa thải Bộ trưởng tình trạng khẩn cấp Yuri Ilin vào cuối tuần qua, nói rằng sơ suất nghiêm trọng dẫn đến thảm họa này. Bộ trưởng mới Sirim Zarifkhanov cho biết có thể sẽ mất vài ngày để dập tắt ngọn lửa. Ông nói khoảng 1.500 người được trang bị hàng trăm phương tiện chuyên dụng và 12 trực thăng đang làm việc tại hiện trường cháy rừng ở khu vực giáp biên giới Nga và Trung Quốc. Lực lượng Taliban mới đây đã áp đặt lệnh cấm nghiêm ngặt việc phát nhạc trong các sảnh tiệc ở thủ đô Kabul của Afghanistan vì cho rằng có mâu thuẫn với lời dặn của Hồi giáo. Bộ truyền bá Đức Hạnh và phòng chống tội ác do Taliban điều hành cho biết, quản lý của các hội trường cưới đã được yêu cầu không phát nhạc trong buổi tiệc. Theo hãng tin Al Jazeera, lực lượng cảnh sát tôn giáo của Taliban sẽ kiểm tra các sảnh tiệc cưới ở Kabul để đảm bảo thực hiện lệnh cấm phát nhạc. Trước đó vào năm 2022, Taliban đã đề xuất các chủ doanh nghiệp tránh bật nhạc tại những buổi tụ họp công cộng, nhưng quy định này đã không được thực thi nghiêm ngặt. Taliban coi âm nhạc là chống lại những lời dặn của đạo Hồi. Theo lực lượng này, con người chỉ được tạo ra âm nhạc để ca ngợi thánh thần. Sau khi Taliban trở lại nắm quyền vào tháng 8 năm 2021, nhiều nghệ sĩ và nhạc công đã rời Afghanistan và xin tị nạn ở các quốc gia phương Tây. Vào tháng 4, một đài phát thanh do phụ nữ điều hành ở tỉnh Badakhshan, đông bắc Afghanistan, đã bị đóng cửa do vi phạm luật vì đã phát nhạc trong tháng lễ Ramadan. Ngoài âm nhạc thì chính phủ Taliban cũng ban hành hàng loạt các lệnh cấm kỳ lạ khác như không được thả diều, xem phim truyền hình dài tập hay là tạo kiểu tóc cầu kỳ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.